Đôi khi Tết đến là lúc ta mơ được về lại, đôi khi Tết đến là lúc mơ quay lại ngày tháng phút vui khi ta yêu thích như đứa trẻ thơ. Và đôi khi ta nhận ra cái gì mà chẳng thích IPSY. Chẳng còn ai lì xì em nữa, cha mẹ ngó lờ mà còn bắt em lì xì chứ. Anh chị em họ hàng ai cũng làm ngơ, ai cũng làm ngơ, ai cũng làm ngơ. Người lớn thì không được lì xì, em thấy thật vô lý. Càng lên càng có nhiều khoản chi và cần ngân phí. Không phải so vì nhưng em thấy sao thật vô lý. Sao mà vô lý, sao mà vô lý. Đôi khi Tết đến là lúc ta mơ được về lại, đôi khi Tết đến là lúc mơ quay lại ngày tháng phút vui khi ta yêu thích như đứa trẻ thơ. Và đôi khi ta nhận ra cái gì mà chẳng thích IPSY. Cái gì mà chẳng thích IPSY. Cái gì mà chẳng thích IPSY. Cái gì mà chẳng thích đến xuân về, cành lá đâm chồi, linh trẻ con thằng to thằng bé đùa nhau cùng ngã trong gió lên trời. Thấy trong người như được vui lây lâu thì chưa được tung bay. Anh chạy nhà có khách xem nào ai đây. Bố chú vào nhà dùng cha à, cháu là con bố Hà. Bố cháu không có nhà, mẹ cháu đang lục giả con gà. Tụi chú ngồi chơi cắn hạt bí, chờ bố cháu một tí. Có khi bố cháu mừng xuân năm mới sang nhà hàng xóm để phát lì xì. Và chú thò tay vào túi, đó là tín hiệu vui. Nhưng tại sao cháu đứng ngay ở đó mà chú chỉ mừng tuổi nó mà thôi. Why và why đứng làm mặt cháu hơi nhau một tí. Nhưng già thì đâu có là gì sai. nhiều khi em không dám nhận vì em sợ mọi người la mắng. Ngại em lớn rồi mà còn lấy lì xì là kỳ lắm. Nhưng mà thế thì người buồn chính là em. Buồn chính là em, người buồn chính là em. Người lớn thì không được lì xì, em thấy thật vô lý. Càng lên càng có nhiều khoản chi và cần ngân phí. Không phải so vì nhưng em thấy sao thật vô lý. Sao mà vô lý, sao mà vô lý. Đôi khi Tết đến là lúc ta mơ được về lại, đôi khi Tết đến là lúc mơ quay lại ngày tháng phút vui khi ta yêu thích như đứa trẻ thơ. Và đôi khi ta nhận ra cái gì mà chẳng thích IPSY. It's